Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn download và giả lập router MikroTik trên PNetLab. MikroTik thì hiện tại phiên bản mới nhất đang là bản 7. Với các phiên bản khác nhau thì các bạn vẫn làm tương tự, không có gì khác nhau về quá trình cài đặt trên PNetLab cả. Để download OS của MikroTik thì các bạn vào trang mikrotik.com. Chọn menu Software. Sau đó chọn Cloud Hosted Router và chọn phiên bản mà các bạn muốn giả lập. Ở đây có cả OS cho VMware. Để giả lập trên PNetLab thì các bạn download OS ở mục Raw Disk Image này nhé. Mình sẽ download bản 7.2.3 về. Sau đó các bạn giải nén file này ra. Chúng ta sẽ được một file đuôi.img. Sau đó các bạn mở file Zilla lên và FTP vào PNetLab. Bấm dấu gạch đứng để quay trở lại thư mục gốc. Sau đó truy cập vào thư mục OPT, UNetLab, Add-on, QEMU. Tạo một thư mục trong QEMU với phần đầu sẽ là MikroTik gạch ngang, còn phần sau thì các bạn đặt thế nào cũng được, mình sẽ đặt theo version. Sau đó upload file img lên thư mục này. Sau khi upload xong thì các bạn mở phần mềm console lên và SSH vào PNetLab. Truy cập vào thư mục vừa tạo, đường dẫn các bạn có thể copy trên file Zilla nhé. Convert file img này sang thành file hda.qcovk2 bằng lệnh mv. Sau đó fix permission cho OS này. Lệnh thì mình sẽ để ở dưới mô tả nhé. Hoặc nếu không muốn gõ lệnh thì các bạn có thể vào giao diện web, vào menu System, System Setting và nhấn Permission là xong. Sau đó các bạn vào lại trang web MikroTik. Chọn mục Winbox này và download bản tương ứng và cài đặt trên máy tính. Ứng dụng Winbox này dùng để cấu hình router MikroTik. Giờ các bạn vào PNetLab, tạo một bài lab và add router MikroTik vào. Các bạn có thể add nhiều phiên bản khác nhau nhé. Cách làm thì vẫn tương tự, chỉ khác nhau về phần đuôi của thư mục thôi. Nhưng mình đang có 4 phiên bản khác nhau. Sau đó nối MikroTik ra network bên ngoài. Mình sẽ nối với Cloud không tương ứng với card NAT trên VMware của mình. Bật MikroTik lên. Sau khi trên console hiển thị login là router đã khởi động xong, các bạn sử dụng Winbox để truy cập vào cấu hình. Chọn tab Enable. Winbox sẽ tự động tìm kiếm các router MikroTik trong cùng network với máy tính. Chọn router và nhấn Connect. Tài khoản mặc định là admin, password thì để trống nhé.
Sau đó các bạn nhập password cho tài khoản admin này. Ok, như vậy là chúng ta đã có thể sử dụng MikroTik để lab. Mặc định thì sẽ có 4 cổng Ethernet. Nếu các bạn cần nhiều cổng hơn thì khi tạo router, ở mục Internet các bạn nhập số cổng tương ứng nhé. Mặc định sẽ là 4. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn add image MikroTik vào PNetLab. Nếu các bạn gặp khó khăn gì có thể comment bên dưới video để mọi người cùng khắc phục nhé. Đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.